mẹ cha luôn trong con từng tế bào hơi thở. Con mãi biết ơn vì được sinh ra trên cõi đời này và được là con của mẹ. Bài thơ này mình viết nhân ngày của mẹ, trong một nhân duyên dành tặng cho tất cả các mẹ tuyệt vời trên trái đất này. Đó là tác phẩm Ngày của mẹ, tác giả Trần Thị Tố Nga, quốc danh Tố Nga, Nguyên Tâm Đức, với giọng chủ ngâm của nghệ sĩ Ngọc Trang. Từ khi tiếng khóc chào đời là khi con luôn có mẹ tuyệt nhất trên động viên con vững bước trên chặng đường đang đi và cho con sức mạnh mỗi khi con định lùi. Tình yêu thương của mẹ như biển trời bao la, không sách nào tả cho con bay thật xa những giấc mơ của mẹ. Giản đơn giữa đời thường nhưng chính là bệ phóng đưa con bước vào đời. Mẹ nuôi con khôn lớn chăm lo suốt cuộc đời, dù sức mòn tay mỏi mẹ vẫn luôn mỉm cười. Mẹ ơi, con vẫn nhớ dù con có trưởng thành thì mẹ luôn vẫn thấy con bé từ hồi nào. Con nguyện luôn tu tập và tinh tấn thực hành, và nguyện luôn hồi hướng an yên tới mẹ hiền. Con nguyện luôn tiếp nối mọi đức hạnh mẹ trao và yêu thương lan tỏa cống hiến cho cuộc đời. Nguyện sống đời ý nghĩa, đền đáp ơn
thành. Vì trong con luôn có vì trong con luôn có